Bạn đang mệt mỏi, bạn đang phiền não vì những lời thị phi, những lời nói xấu, dựng chuyện, thêu dệt sau lưng để bôi nhọ nên thanh danh và hình ảnh của bạn. Nỗi khổ đau nhất là những lời thị phi này đến từ những người bạn rất yêu quý. Bạn coi họ như anh chị em, người thân của mình. Thậm chí bạn dốc hết tình cảm, công sức và tiền bạc ra để giúp đỡ cho họ. Nhưng rồi một ngày, họ quay lưng phản bội lại tình cảm và những gì tốt đẹp nhất bạn đã dành cho họ. Đừng vội thanh minh, cũng đừng vội nổi giận. Có một vũ khí lợi hại hơn sự đáp trả gấp nhiều lần, đó chính là sự im lặng của một nội tâm vững chãi. Người ta nói xấu bạn không phải vì bạn tệ, mà vì tâm hồn họ đang không yên ổn. Thay vì phản kháng, giải thích, thanh minh để tự vệ, hãy học cách cầm một đóa sen của lòng bao dung. Tại sao mặc kệ lại là cảnh giới cao nhất của sự tự tại? Tại sao việc bị nói xấu lại là cơ hội tốt nhất để bạn tìm thấy bình an thật sự? Nghe có vẻ vô lý, nhưng khi hiểu được điều này, bạn sẽ thấy những lời thị phi ngoài kia chẳng khác gì hạt bụi trên vạt áo. Giữ lấy sự bực tức vì lời nói của người khác chính là hành hạ bản thân mình. Hãy để thị phi dừng lại ở đôi tai và trả lại bình yên cho trái tim bạn. Khoảng lặng giữa những lời thị phi. Trong dòng đời hối hả, chúng ta không thể tránh khỏi những lúc trở thành tâm điểm của những lời bàn tán, thêu dệt hay thậm chí là bị nói xấu sau lưng. Bản năng của con người là phản kháng, là muốn đứng lên phân bua đúng sai để bảo vệ danh dự. Thế nhưng, có một cảnh giới cao hơn của sự tự tại, đó là mặc kệ và buông bỏ. 1. Hiểu cho nỗi khổ của người nói xấu. Khi một ai đó dành thời gian để thêu dệt những điều không hay về bạn, thực chất tâm hồn họ đang không hề yên ổn. Để nói ra những lời cay độc hay sân hận, bên trong họ phải chứa đựng một ngọn lửa khó chịu, đố kỵ hoặc bất mãn. Một người hạnh phúc và bình an sẽ không bao giờ tìm cách hạ thấp người khác để tự nâng mình lên. Vì vậy, thay vì giận dữ, hãy nhìn họ bằng ánh mắt của sự trắc ẩn. Tâm của họ đang chịu sự chi phối của tham, sân, si. Họ đang khổ nên mới phải tìm cách giải tỏa bằng lời nói. Khi bạn hiểu được rằng những lời nói kia chỉ là tấm gương phản chiếu sự bất ổn trong lòng họ, bạn sẽ thấy việc phản kháng là không cần thiết. 2. Sự im lặng là sức mạnh tối thượng. Phản kháng trước những lời thêu dệt giống như việc bạn đổ thêm dầu vào lửa. Nó chỉ khiến câu chuyện kéo dài và làm tiêu tốn năng lượng quý giá của bạn. Sự im lặng không phải là yếu đuối, mà là biểu hiện của một nội tâm vững chãi. Khi bạn chọn cách kệ họ, bạn đã tự tay cắt đứt sợi dây liên kết giữa mình và những năng lượng tiêu cực đó. Bạn không cho phép lời nói của người khác định nghĩa giá trị của mình. Bạn là ai? Bạn sống như thế nào? Trời biết, đất biết và chính bạn biết. Chỉ bấy nhiêu thôi là đủ. 3. Tha thứ cho người là tìm lại bình an cho mình. Tha cho họ không có nghĩa là bạn đồng ý với những gì họ nói, mà là bạn chọn cách giải thoát cho chính mình. Nếu bạn giữ mãi sự bực tức, chính bạn mới là người đang uống thuốc độc mà mong người khác chết. Sự an nhiên chỉ thực sự xuất hiện khi bạn biết buông tay khỏi những gì không thuộc về mình. Lời nói xấu là của họ, nghiệp báo cũng là của họ, còn sự bình yên trong tâm hồn là của bạn. Bạn có quyền giữ lấy nó. Đừng để môi miệng của người khác điều khiển tâm trạng của bạn. Hãy sống như một đóa sen giữa bùn lầy của thị phi, vẫn tỏa hương thơm ngát của sự bao dung. Khi bạn không còn để tâm đến những lời thêu dệt, bạn sẽ thấy cuộc đời này rộng lớn và đáng yêu hơn rất nhiều. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật dạy rằng như ngọn núi kiên cố, không gió nào lay động. Cũng vậy, giữa khen chê, người trí chẳng dao động. Có bao giờ bạn tự hỏi, làm sao để giữ được nụ cười khi cả thế giới đang quay lưng và phán xét mình? Hãy cùng lắng nghe câu chuyện về hai vị thánh tăng nổi tiếng thời nhà Đường để thấy rằng sự im lặng đôi khi là tiếng sấm vang dội nhất của trí tuệ. Để hiểu rõ hơn về nghệ thuật mặc kệ, hãy cùng lắng nghe câu chuyện về hai vị thánh tăng nổi tiếng thời nhà Đường, Trung Hoa, Hàng Sơn và Thập Đắc. Một ngày nọ, Hàng Sơn cảm thấy lòng xao động trước những lời mỉa mai của thế gian. Ông tìm đến người bạn tri kỷ là Thập Đắc và hỏi: trên đời này, nếu có kẻ mắng tôi, nhục tôi, khinh tôi, cười tôi, lừa gạt tôi, coi thường tôi, xúc phạm tôi phải làm thế nào?
Thập Đắc bình thản mỉm cười, đưa ánh mắt bao dung nhìn người bạn đồng tu, rồi đáp lại bằng 8 chữ vàng ngọc. Chỉ cần nhẫn họ, nhường họ, mặc kệ họ, tránh họ, kính họ, đừng màng đến họ. Chờ vài năm nữa, bạn hãy nhìn lại họ xem sao. Câu trả lời này đã trở thành một bài học thiên cổ. Nhiều năm sau, những kẻ từng thêu dệt, nói xấu đều bị cuốn trôi theo dòng đời khổ đau của chính họ. Còn hai vị thiền sư vẫn thông dong, tự tại, danh tiếng lưu truyền ngàn đời như đóa sen tinh khiết giữa bùn lầy thị phi. Đừng để môi miệng của người khác điều khiển tâm trạng của bạn. Hãy sống như một đóa sen giữa bùn lầy của thị phi, vẫn tỏa hương thơm ngát của sự bao dung. Khi bạn không còn để tâm đến những lời thêu dệt, bạn sẽ thấy cuộc đời này rộng lớn và đáng yêu hơn rất nhiều. Tự tại giữa bão tố hiểu lầm, nụ cười của trí tuệ. Trong kinh điển, Đức Phật từng dạy về bát phong, 8 ngọn gió đời: được, mất, danh, nhục, khen, chê, sướng, khổ. Hiểu lầm hay bị vu oan chính là ngọn gió nhục và chê, những thử thách khắc nghiệt nhất đối với cái tôi của mỗi người. Tuy nhiên, thái độ không cần thanh minh, cứ nở nụ cười chính là sự thực hành rốt ráo về tâm xạ. 1. Thấu suốt luật nhân quả và nghiệp báo. Theo giáo lý nhà Phật, không có việc gì xảy ra trên đời này là ngẫu nhiên. Khi ta bị hiểu lầm, dù kiếp này ta không làm sai, nhưng có thể đó là hạt giống từ tiền kiếp nay đến lúc trổ quả. Việc vội vàng thanh minh, tranh cãi bằng sự giận dữ thực chất là đang tạo thêm nghiệp mới, khẩu nghiệp. Đức Phật dạy, người hằng học với lời mắng nhiếc, người ấy đang tự chuốc lấy khổ đau. Khi bạn giữ được sự im lặng bình thản, bạn đang thực hiện việc trả nghiệp cũ một cách trọn vẹn nhất mà không gieo thêm oán thù. Không làm thì không có gì phải sợ, chính là niềm tin kiên định vào luật nhân quả, vị quan tòa công tâm nhất của vũ trụ. 2. Sự buông bỏ cái tôi, vô ngã. Tại sao chúng ta khao khát được thanh minh? Đó là vì ngã chấp vào cái tôi. Ta sợ danh dự bị tổn thương, sợ người khác nghĩ xấu về mình. Nhưng Phật dạy thân này là vô thường, danh tiếng cũng là huyễn ảo. Khi bạn có thể mỉm cười trước sự hiểu lầm, đó là lúc bạn đang thực hành tâm vô ngã. Bạn hiểu rằng lời nói của thế gian giống như bọt sóng, đến rồi đi. Nếu bạn không nhận lấy lời vu khống đó, nó sẽ thuộc về người nói. Giống như việc một người đem lễ vật tặng bạn, nếu bạn không nhận, người đó phải mang về. 3. Thời gian là phép thử của chân lý. Trong kinh Tứ Thập Nhị Chương, Đức Phật có ví dụ về việc người ác mắng chửi, người thiện cũng giống như ngửa mặt lên trời phun nước miếng. Nước miếng không tới trời mà lại rơi xuống mặt mình. Nụ cười ở đây không phải là sự khinh khỉnh, mà là nụ cười từ bi. Cười vì thương người đang hiểu lầm mình đang tạo nghiệp, và cười vì tin vào sức mạnh của thời gian. Sự thật, chân lý vốn dĩ có tự tính sáng ngời, không cần trang sức bằng lời giải thích. Qua thời gian, khi mây mờ của cảm xúc tan đi, ánh sáng của sự thật sẽ tự lộ diện. Sống ở đời, đôi khi vô ngôn lại là lời thanh minh hùng hồn nhất. Hãy cứ sống trọn vẹn với lương tâm, giữ giới hạnh thanh tịnh. Khi tâm bạn bất biến giữa dòng đời vạn biến, thì mọi lời thị phi chỉ như gió thoảng qua tai, không thể làm lay động một đóa sen đang tỏa ngát hương từ bi. Câu chuyện minh họa, thế à, sức mạnh của sự nhẫn nhục. Có một câu chuyện thiền định vô cùng sâu sắc về Bạch Ẩn Thiền Sư. Ngài là một bậc tu hành đức độ, được dân làng vô cùng kính trọng. Bỗng một ngày, con gái của một gia đình giàu có trong làng mang thai. Để che giấu người tình thật sự, cô gái đã đổ tội cho thiền sư Bạch Ẩn. Cả dân làng phẫn nộ, họ kéo đến chùa, mắng nhiếc và nhục mạ. Ngài là kẻ giả tạo, kẻ phá giới. Giữa cơn bão thị phi kinh khủng ấy, thiền sư chỉ bình thản thốt ra đúng 2 chữ, thế à. Khi đứa trẻ chào đời, người cha mang đứa bé đến giao cho Ngài và nói những lời cay độc. Ngài vẫn lặng lẽ nhận lấy đứa trẻ, chăm sóc nó bằng tất cả tình yêu thương giữa những lời dị nghị của thế gian. 1 năm sau, vì quá cắn rứt lương tâm, cô gái đã thú nhận sự thật. Cha mẹ cô gái kinh hoàng, vội vàng lên chùa quỳ lạy xin lỗi thiền sư. Trước những lời xin lỗi muộn màng và sự tung hô trở lại của dân làng, thiền sư Bạch Ẩn vẫn chỉ mỉm cười và nói, thế à, rồi trao lại đứa bé. Câu chuyện dạy chúng ta rằng chân lý không cần thanh minh. Khi bị hiểu lầm, nếu bạn vội vã phân bua, bạn đang vô tình bị cuốn vào vòng xoáy của đối phương.
Thiền sư Bạch Ẩn dạy ta cách đứng ngoài sự phán xét. Đối với Ngài, danh dự hay nhục nhã cũng chỉ là hư ảo. Điều quan trọng nhất là tâm Ngài vẫn bất biến, vẫn tràn đầy lòng từ bi, ngay cả với người đã hãm hại mình. Buông tay để bình an, hành trình từ trắng tay đến trắng tay. Chúng ta đến thế gian này với bàn tay trắng, và khi ra đi cũng chẳng thể mang theo bất cứ thứ gì. Vậy tại sao ta lại khổ đau đến kiệt cùng khi mất đi một công việc, một khối tài sản, hay thậm chí là một người thân thương? Có lẽ vì ta đã lầm tưởng rằng những thứ ấy thuộc về mình mãi mãi. Thấu hiểu vô thường và nhân quả. 1. Chấp nhận sự biến dịch của cuộc đời. Trong giáo lý nhà Phật, vô thường là quy luật chi phối tất cả. Làm ăn thua lỗ, mất việc làm hay sự ly biệt của người thân, thực chất chỉ là những biểu hiện khác nhau của sự đổi thay. Đời người như một dòng sông, không có giọt nước nào đứng yên một chỗ. Khi bạn hiểu rằng không có gì là vĩnh cửu, bạn sẽ học được cách đón nhận mọi biến cố bằng một nụ cười điềm nhiên. 2. Bài học về sự sở hữu và ngã chấp. Nỗi khổ của con người phần lớn đến từ sự ái thắt và ngã chấp. Chúng ta khổ vì ta chạm vào danh vọng, tiền tài, nhà cửa, xe cộ, thậm chí là vợ chồng, con cái, và mặc định rằng chúng là của tôi. Nhưng hãy nhìn xem, tất cả chỉ là duyên hợp. Khi duyên đủ thì hội ngộ, khi duyên hết thì tan rã. Chức sắc, công việc hay vật chất chỉ là những phương tiện mượn tạm của thế gian để ta tu tập. Khi ta nắm quá chặt những thứ không thuộc về mình, đôi bàn tay ta sẽ là nơi đau đớn nhất. 3. Nhân quả, sự công bằng của vũ trụ. Mọi sự gặp gỡ hay mất mát đều vận hành theo luật nhân quả. Người đến hay đi, thành công hay thất bại đều có cái nhân từ trước. Thay vì oán trách số phận, hãy học cách tùy duyên. Đến thì vui vẻ đón mừng, đi thì nhẹ lòng tiễn biệt. Không cưỡng cầu, không bi lụy, đó chính là phong thái của người có trí tuệ. Sau cùng, khi hơi thở này ngừng lại, chúng ta ra đi trắng tay như ngày đầu tiên xuất hiện. Tài sản không đi theo bạn, danh vọng không đi theo bạn. Thứ duy nhất đồng hành cùng hương linh của bạn chính là nghiệp lực và những giá trị yêu thương bạn đã trao đi. Đó là sự biết ơn của những người bạn từng giúp đỡ, là tình cảm chân thành bạn gieo rắc mà không mưu cầu nhận lại. Hãy sống sao để khi ra đi, thứ bạn để lại không phải là những con số trong ngân hàng, mà là hương thơm của lòng nhân ái và sự bình an trong tâm trí của những người ở lại. Tận cùng của nhân sinh, tại sao đến hơi thở cuối cùng ta vẫn thấy khổ? 1. Bi kịch của sự lầm tưởng về quyền sở hữu. Đức Phật dạy rằng gốc rễ của khổ đau chính là ái dục và thủ chấp bám giữ. Chúng ta bước vào đời với một niềm tin mãnh liệt rằng gia đình này là của tôi, tài sản này là của tôi, thân xác này là của tôi. Dính chữ của tôi là sợi dây xích vô hình trói buộc linh hồn ta vào vòng xoáy khổ đau. Chúng ta khổ khi mất việc vì ta nghĩ công việc đó định nghĩa giá trị của mình. Ta khổ khi mất người thân vì ta muốn họ ở bên ta mãi mãi. Thực tế, chúng ta chỉ là những lữ khách ghé trọ trần gian, mượn tạm danh xưng, mượn tạm thân xác và mượn tạm những mối lương duyên để tu hành. Khi thời gian vay mượn đã hết, việc trả lại là quy luật tất yếu. Nỗi khổ phát sinh khi ta muốn chiếm hữu những thứ vốn dĩ thuộc về quy luật vô thường. 2. Sự nuối tiếc, hệ lụy của tâm chưa trọn vẹn. Tại sao đến lúc lâm chung, con người vẫn thấy khổ và nuối tiếc? Đó là vì suốt một đời, chúng ta quá mải mê hướng ngoại mà quên mất việc vun bồi nội tâm. Chúng ta mải mê tích trữ vật chất mà quên tích lũy công đức và phước báu. Khi cái chết cận kề, người ta chợt nhận ra những thứ họ dành cả đời để tranh đấu, quyền lực, xe sang, nhà cao cửa rộng hoàn toàn vô dụng. Chúng không thể làm dịu đi nỗi sợ hãi trước ngưỡng cửa tử sinh. Nỗi tiếc nuối lớn nhất không phải là chưa kiếm đủ tiền, mà là chưa kịp bao dung, chưa kịp yêu thương chân thành và chưa kịp thấu hiểu chính mình. Như lời Phật dạy, người không có sự chuẩn bị về tâm linh khi cái chết đến giống như kẻ đi vào bóng tối mà không có đèn. 3. Hơi thở cuối cùng và sự buông xả rốt ráo. Cái chết thực chất là một sự thanh lọc vĩ đại. Nó buộc ta phải buông tất cả những gì ta không thể mang theo. Người có trí tuệ là người học cách chết trong từng hơi thở khi còn sống. Nghĩa là mỗi ngày họ đều tập buông bỏ một chút sự kiêu mạn,
một chút tham lam, một chút bám víu. Nếu chúng ta sống bằng tâm thế đến tay trắng, đi trắng tay, tài sản duy nhất là những gì đã cho đi, thì khi cái chết đến, nó không còn là một thảm kịch. Nó đơn giản là sự khép lại của một vở diễn để chuẩn bị cho một hành trình mới. Sự vui vẻ đón nhận lúc mất mát hay thua lỗ chính là bài tập dược quan trọng nhất cho giây phút cuối đời. 4. Giá trị còn lại là hương thơm của đức hạnh. Thứ duy nhất còn lại sau khi hơi thở tắt liệm không phải là những vật chất ta đã chạm vào, mà là sự biết ơn và tình yêu thương trong tâm khảm những người ở lại. Đó chính là năng lượng thiện lành, thứ hộ tống chúng ta đi qua nẻo đường luân hồi. Hãy sống sao để khi ra đi, tâm ta nhẹ như một cánh hoa rơi, không vướng bận, không oán hận. Bởi vì suy cho cùng, hạnh phúc không phải là có được tất cả, mà là không còn sợ hãi khi đánh mất tất cả. Cạm bẫy của hạnh phúc khi mưu cầu trở thành phiền phức. Chúng ta dành cả đời để xây dựng một tòa lâu đài của hạnh phúc với những viên gạch mang tên tiền tài, danh vọng, nhà lầu, xe hơi, vợ đẹp, con khôn. Nhưng tại sao khi đã có tất cả trong tay, lòng người vẫn đầy rẫy những bất an và trống rỗng? Có lẽ vì chúng ta đã nhầm lẫn giữa phương tiện sống và hạnh phúc đích thực. 1. Hạnh phúc giả tạm và sự nhầm tưởng. Trong thế gian này, người ta thường lấy vật chất làm thước đo cho sự viên mãn. Có sức khỏe để hưởng thụ, có tiền tài để chứng tỏ vị thế, có một gia đình kiểu mẫu để tự hào. Nhưng dưới lăng kính của Phật giáo, tất cả những thứ đó đều thuộc về hữu lậu, nghĩa là những thứ hạnh phúc còn rò rỉ, mong manh và dễ tan vỡ. Chúng ta khổ vì chúng ta đặt hạnh phúc của mình lên vai những thứ vốn dĩ không nằm trong tầm kiểm soát của mình. Sức khỏe sẽ suy vi theo thời gian, tiền tài có thể tan biến sau một biến cố, danh vọng chỉ là hư ảo. Khi có những thứ vay mượn này là hạnh phúc vĩnh cửu, ta đã tự gieo mình vào hố sâu của sự lo âu. 2. Cầu bất đắc khổ khi mong cầu trở thành gánh nặng. Đức Phật đã chỉ rõ một trong 8 nỗi khổ của nhân sinh, chính là cầu bất đắc khổ, khổ vì cầu mà không được. Sự mưu cầu thái quá biến thành cưỡng cầu. Khi chưa có, ta khổ vì khao khát, tìm mọi cách để đạt được, thậm chí đánh mất cả lương tâm. Khi có rồi, ta lại khổ vì sợ mất, phải gồng mình để gìn giữ, để phô diễn với thế gian. Càng mong cầu nhiều, tâm ta càng chật chội, càng muốn có, ta càng đánh mất sự tự do của linh hồn. 3. Nghịch lý của sự sở hữu. Nghịch lý lớn nhất của đời người là càng muốn nắm giữ nhiều, ta càng bị chúng trói buộc. Nhà lầu, xe hơi, chức tước, thực chất chỉ là những món trang sức của cuộc đời, không phải bản chất của cuộc đời. Khi chúng ta chạm vào chúng với tâm thế chiếm hữu, chúng sẽ trở thành tiền tích. Ngược lại, nếu coi chúng là phương tiện để giúp đời, giúp người, chúng sẽ trở thành phước báu. Lời đúc kết tìm về hạnh phúc chân thực. Hạnh phúc đích thực không phải là có thêm mà là bớt đi. Bớt đi sự cưỡng cầu, bớt đi lòng tham đắm, bớt đi sự so sánh hơn thua. Đến cuối cùng, khi đứng trước ngưỡng cửa của sự vô thường, không ai mang theo được nhà lầu hay danh vọng. Thứ duy nhất giúp ta mỉm cười ra đi chính là một tâm hồn bình thản, không còn vướng bận bởi những mưu cầu nhân thế. Hãy học cách trân trọng những gì đang có, làm tròn bổn phận với sự chân thành, nhưng đừng bao giờ để vật chất định đoạt sự an yên trong trái tim bạn. Để minh họa cho triết lý hạnh phúc không nằm ở sự chiếm hữu và cái giá của việc buông bỏ mong cầu, không có câu chuyện nào kinh điển hơn cuộc đời của Phạm Lại Pháp Lư, một vị khai quốc công thần của nước Việt thời Xuân Thu. Trong kinh Phật dạy, vạn pháp duy tâm tạo, vạn sự tùy duyên sinh. Có những người dành cả đời để leo lên đỉnh cao danh vọng, nhưng khi chạm tới rồi lại thấy tâm hồn trống rỗng như vực thẳm. Hãy cùng lắng nghe câu chuyện về vị thần tài của lịch sử Trung Hoa, người đã 3 lần gây dựng cơ nghiệp lừng lẫy và 3 lần tự tay buông bỏ tất cả để tìm về sự tự tại đích thực. Từ quyền lực tột đỉnh đến ẩn sĩ thông dong, Phạm Lại là người đã dốc lòng phò tá Việt Vương Câu Tiễn đại thắng nước Ngô, phục hưng nước Việt. Lúc bấy giờ, ông đứng trên vạn người, dưới một người, danh vọng chói lọi, tiền tài không kể xiết. Nhưng chính lúc vinh quang nhất, ông nhận ra rằng càng nắm giữ quyền lực, tâm càng khó an. Ông hiểu rõ tính cách của quân vương và sự vô thường của danh lợi.
Trong khi người khác mải mê tranh quyền đoạt lợi, Phạm Lãi đã chọn cách thoái lui. Ông bỏ lại tất cả quan tước, lụa là cùng người thương là Tây Thi xuống thuyền xuôi dòng vào cõi hư vô. Sau đó, ông đến vùng Đào Địa, đổi tên thành Đào Chu Công, bắt đầu làm kinh doanh. Với trí tuệ hơn người, ông nhanh chóng trở thành người giàu có nhất vùng, tiền bạc chất cao như núi. Nhưng kỳ lạ thay, mỗi khi giàu có tột đỉnh, ông lại đem toàn bộ gia sản của mình ra phân phát cho người nghèo, giúp đỡ dân chúng, rồi lại bắt đầu từ bàn tay trắng. Ông thực hiện việc này tới 3 lần trong đời. Người đời gọi ông là thần tài, nhưng với Phạm Lãi, đó là cách ông thực hành sự buông xả. Ông coi tiền bạc, danh vọng chỉ là phương tiện để giúp đời, không phải mục đích để bám víu. Lời đúc kết giác ngộ giữa cõi tạm. Câu chuyện của Phạm Lãi là minh chứng hùng hồn nhất cho triết lý hạnh phúc đích thực là khi tâm ta không bị vật chất làm chủ. Đức Phật dạy rằng bi kịch của con người là luôn muốn thêm vào mà không dám bớt đi. Phạm Lãi đã chứng minh rằng khi bạn dám buông bỏ những xiềng xích của danh lợi, bạn sẽ có được sự tự do vĩnh cửu. Ông ra đi tay trắng, nhưng cái tên của ông sống mãi như một biểu tượng của sự thông tuệ và lòng bao dung. Đừng để những mưu cầu viển vông bóp nghẹt sự lương thiện của bạn. Hãy học cách nhận để sẻ chia và học cách buông để lòng thanh thản. Bởi cuối cùng, thứ quý giá nhất không phải là khối tài sản bạn nắm giữ, mà là sự tự tại trong tâm hồn trước những biến động của nhân thế. Sự tàn phá của tam độc tham, sân, si và cái giá đắt đỏ của những hạnh phúc ảo ảnh. Chúng ta mãi miết đuổi theo những giấc mơ lấp lánh về tiền tài, danh vọng mà không biết rằng đằng sau sự rực rỡ ấy là vực thẳm của tam độc. Khi mong cầu vượt quá phước báu, bàn tay ta bắt đầu nhúng chạm và trái tim ta bắt đầu lỗi nhịp trước sự lương thiện. 1. Ma lực của tham, sân, si. Trong giáo lý nhà Phật, tham, sân, si được ví như 3 ngọn lửa rực cháy thiêu rụi rừng công đức của con người. Khi ta mong cầu quá lớn, tham ái trỗi dậy khiến ta không bao giờ thấy đủ. Khi không đạt được, ngọn lửa sân hận bùng lên, thiêu cháy sự sáng suốt. Và cuối cùng, sự mờ mịt của si mê che lấp lương tri, khiến ta lầm tưởng rằng bất chấp thủ đoạn để đạt được lợi ích mới là sự khôn ngoan. 3 độc tố này bóp nát sự lương thiện, vò nát sự bình yên, biến chúng ta thành những con thiêu thân lao vào bể khổ. Ta quay cuồng trong những kế hoạch toan tính, để rồi đôi bàn tay nhúng chạm lúc nào không hay. 2. Cái giá của hạnh phúc vay mượn. Để biến những mơ ước viển vông thành hiện thực, nhiều người đã chọn con đường gian dối, lừa lọc. Họ sẵn sàng giẫm đạp lên tình cảm, đánh đổi danh dự để đổi lấy những con số trong ngân hàng hay những hư danh hào nhoáng. Nhưng luật nhân quả chưa bao giờ bỏ sót một ai. Cái giá phải trả cho những thứ hạnh phúc vay mượn ấy vô cùng tàn khốc. Mất đi danh dự, tiếng thơm, xây dựng cả đời tan biến trong phút chốc. Mất đi tình cảm, anh em ly tán, bạn bè quay lưng vì sự ích kỷ và gian trá. Mất đi tự do không chỉ là sự giam cầm trong chốn lao lý hữu hình, mà còn là sự cầm tù trong ngục tù tâm linh đầy sợ hãi và hối hận. 3. Sự trả giá của nghiệp lực. Đức Phật dạy, người gieo nhân ác giống như kẻ đi ngược gió mà vải bụi. Bụi không đến người mà lại quay về bám vào mình. Những thứ vật chất có được từ sự lừa lọc không bao giờ mang lại sự an lạc. Chúng chỉ là những khối u tâm linh, khiến ta ăn không ngon, ngủ không yên. Khi nghiệp quả trổ rộ, tất cả nhà lầu, xe hơi hay chức quyền đều trở nên vô nghĩa trước sự phán xét của lương tâm và luật đời. Lời đúc kết tỉnh thức trước vực thẳm. Đừng để những ảo ảnh của thế gian che mờ đôi mắt Phật tính trong bạn. Hạnh phúc đích thực không xây dựng trên sự đau khổ của người khác, cũng không đến từ sự gian dối. Hãy nhớ rằng đỉnh cao của sự khôn ngoan là sự chân thật, và tài sản quý giá nhất của một đời người chính là sự bình an nội tâm. Đừng đổi cả cuộc đời lấy những thứ hư danh, để rồi khi hơi thở cuối cùng trút xuống, thứ ta nhận lại chỉ là sự bẽ bàng và đau đớn. Hãy dừng lại trước khi quá muộn, buông bỏ tham vọng để tìm về với sự lương thiện nguyên sơ. Nếu câu chuyện của Phạm Lãi là biểu tượng của sự buông xả để tìm thấy tự tại,
thì cuộc đời của Hòa Thân, vị đại thần giàu có nhất lịch sử nhà Thanh, chính là minh chứng tàn khốc nhất cho bi kịch của tam độc tham, sân, si. Trong kinh Phật dạy, tham ái sinh ưu sầu, tham ái sinh sợ hãi. Một người nắm giữ khối tài sản gấp 15 năm ngân khố của một quốc gia, quyền nghiêng thiên hạ, liệu có thực sự hạnh phúc? Hãy nhìn vào dấu chấm hết của Hòa Thân để thấy rằng khi bàn tay đã nhúng chạm để đổi lấy hư danh, thì cái giá phải trả chính là sự tự do và cả mạng sống của chính mình. Hòa Thân xuất thân là một thị vệ thấp kém, nhưng nhờ sự thông minh và khéo léo, ông đã chiếm được lòng tin tuyệt đối của hoàng đế Càn Long. Thay vì dùng tài năng để giúp dân giúp nước, Hòa Thân lại để ngọn lửa tham ái thiêu rụi lương tâm. Ông vơ vét của cải, nhận hối lộ, bán quan chức, lừa lọc khắp chốn để làm giàu cho bản thân. Người đời tương truyền rằng của cải của Hòa Thân nhiều đến mức vàng bạc đầy kho, lụa là đầy rương, vượt xa cả sự giàu sang của hoàng đế. Ông xây dựng những tòa phủ đệ xa hoa, ăn những món sơn hào hải vị, vây quanh là thê thiếp và tôi tớ. Ông lầm tưởng rằng đó là hạnh phúc, là đỉnh cao của đời người. Thế nhưng, đằng sau sự hào nhoáng ấy là một tâm hồn luôn bất an. Vì si mê vật chất, ông không nhận ra quy luật nhân quả đang âm thầm vận hành. Vì sân hận với những ai cản đường, ông đã gây ra bao oán thù. Ngày hoàng đế Càn Long băng hà cũng là lúc nghiệp báo trổ quả. Tân hoàng đế Gia Khánh ngay lập tức ban lệnh tịch thu gia sản và ban cho Hòa Thân một dải lụa trắng để tự tận. Lúc ấy, toàn bộ số vàng bạc chất cao như núi, những tòa nhà lộng lẫy kia chẳng thể cứu được mạng sống của ông. Hòa Thân ra đi trong sự bẽ bàng, để lại tiếng xấu muôn đời. Người dân thời đó đã có câu mỉa mai: Hòa Thân ngã ngựa, Gia Khánh no bụng. Lời đúc kết tỉnh thức trước vực thẳm tham vọng. Cái chết của Hòa Thân là bài học đắt giá về sự cưỡng cầu. Khi chúng ta bất chấp tất cả để có được những thứ không thuộc về phước báu của mình, chúng ta đang tự đào mồ, chôn đi danh dự và sự bình yên. Đức Phật dạy, người tham lam giống như kẻ khát uống nước muối, càng uống càng khát. Hòa Thân đã uống quá nhiều nước muối của danh lợi, để rồi chết trong cơn khát của lòng tham không đáy. Hạnh phúc không phải là chiếm hữu thật nhiều, mà là biết đủ, tri túc. Đừng để đôi bàn tay nhúng chạm vì những thứ phù du, để rồi khi nhắm mắt xuôi tay, thứ ta mang theo chỉ là một khối nghiệp nặng nề và sự khinh khi của người đời. Hãy sống bằng sự chân thành và biết ơn, bởi cuối cùng chỉ có đức hạnh mới là tấm giấy thông hành duy nhất đưa ta qua nẻo đường luân hồi bình an. Khi một cánh cửa đóng lại, nhân quả và phép màu của tâm an. Bạn đang đau khổ vì vừa mất đi một công việc tâm huyết, hay bàng hoàng khi một người tri kỷ bỗng chốc quay lưng. Đừng vội buông xuôi trong tuyệt vọng. Trong thế giới của nhân quả, không có sự mất mát nào là vô nghĩa. Khi một cánh cửa đóng sầm lại trước mắt bạn, đó chính là lúc vũ trụ đang dọn chỗ cho một nhân duyên mới tốt đẹp hơn chuẩn bị bước vào. Một, đời là nhân quả, mất mát là sự thanh lọc. Đức Phật dạy rằng mọi sự gặp gỡ trên đời đều là duyên, mọi sự chia ly đều là nghiệp. Việc bạn mất đi một công việc không hẳn là thất bại, mà có thể là dấu hiệu cho thấy phân đoạn nghiệp của bạn tại nơi đó đã kết thúc. Công việc ấy đã hoàn thành sứ mệnh dạy cho bạn một bài học nào đó. Khi bạn không còn phù hợp với năng lượng của môi trường cũ, nhân quả sẽ tự động vận hành để tách bạn ra, chuẩn bị cho một cơ hội khác tương xứng với tầm vóc và phước báu mới của bạn. 2. Người đến là duyên, người đi là nợ. Cơn đau lòng nhất thường đến từ sự phản bội của những người ta từng hết lòng tin tưởng. Nhưng hãy nhìn dưới lăng kính trí tuệ, một người bạn quay lưng không phải vì bạn không tốt, mà vì nợ nần giữa hai người đã trả xong. Đừng oán hận, cũng đừng nuối tiếc. Sự ra đi của một người không xứng đáng chính là khoảng trống cần thiết để một người bạn chân thành, một bậc thiện tri thức khác có cơ hội xuất hiện trong cuộc đời bạn. Hãy hoan hỷ tiễn biệt người cũ để đón nhận những chân tình mới sâu sắc hơn. 3. Tâm an vạn sự an, bí mật của sự chuyển hóa. Có một quy luật tâm linh kỳ diệu, tâm bình thế giới bình. Khi bạn đối diện với nghịch cảnh bằng nụ cười và sự bình thản, bạn đang phát ra một tần số năng lượng tích cực. Chính tần số này sẽ xoay chuyển vạn vật xung quanh. Nếu tâm bạn cứ kẹt lại trong sự u uất, bạn sẽ chỉ thu hút thêm những điều tồi tệ. Nhưng khi tâm bạn an vui,
bạn sẽ nhìn thấy cơ hội trong thách thức, nhìn thấy ánh sáng trong đường hầm. Cánh cửa mới sẽ không mở ra cho một người đang gục đầu khóc mướn trước cánh cửa đã đóng. Nó chỉ mở ra cho người dám ngẩng cao đầu và bước tiếp. Hoan hỷ đón nhận sự vô thường. Mọi sự đến và đi trong đời đều là những nhịp cầu đưa ta đến sự trưởng thành. Hãy sống như một dòng nước, gặp đá thì chảy vòng, gặp thác thì đổ xuống, nhưng mục tiêu cuối cùng vẫn là biển cả bao la. Niềm vui hay nụ cười, nỗi buồn hay giọt nước mắt, tất cả đều là những chất liệu tất yếu để thêu dệt nên tấm thảm cuộc đời rực rỡ sắc màu. Đừng buồn, vì nhân quả luôn công bằng. Hãy giữ cho tâm mình trong sáng và hướng thiện. Mọi cánh cửa tốt đẹp nhất vẫn đang đợi bạn ở phía trước. Chỉ cần bạn không bỏ cuộc với chính mình, vũ trụ sẽ không bao giờ bỏ rơi bạn. Để minh họa cho triết lý cánh cửa này đóng lại, cánh cửa khác mở ra và sự tự tại trước nghịch cảnh. Không có tấm gương nào sáng ngời và gần gũi hơn cuộc đời của Chu Văn An, người được tôn vinh là vạn thế sư biểu, người thầy chuẩn mực muôn đời của Việt Nam. Chu Văn An, khi quyền lực khép lại, đạo học sáng soi. Đức Phật dạy, tâm bình thế giới bình. Khi bạn mất đi một công vị trí cao sang, liệu bạn có đủ bình thản để mỉm cười và bước tiếp? Hãy nhìn vào cuộc đời của bậc hiền triết Chu Văn An, người đã chứng minh rằng khi ta dám đóng lại cánh cửa của danh lợi bất chính, vũ trụ sẽ mở ra một cánh cửa của đức hạnh vĩnh cửu, nơi vạn vật tự động đổi thay theo tâm an của chính mình. Từ thất trảm sớ đến đỉnh núi Phượng Hoàng. Chu Văn An là vị quan thanh liêm, chính trực dưới triều vua Trần Minh Tông và Trần Dụ Tông. Chứng kiến cảnh triều đình hủ bại, gian thần lũng đoạn, ông đã dâng thất trảm sớ yêu cầu chém đầu 7 tên nịnh thần để cứu lấy kỷ cương phép nước. Tuy nhiên, tờ sớ không được chấp thuận. Trước sự bất lực của thời cuộc, một cánh cửa sự nghiệp quan trường đầy hứa hẹn dường như đã đóng sầm lại trước mặt ông. Thay vì u uất, oán hận hay cố bám lấy chức tước để sống trong nhục nhã, Chu Văn An đã chọn cách tùy duyên tự tại. Ông cởi bỏ mũ áo màng danh lợi, trở về núi Phượng Hoàng, Chí Linh để làm một thầy giáo nghèo. Chính lúc cánh cửa quyền lực khép lại, cánh cửa của đạo học và nhân cách lại mở ra rực rỡ hơn bao giờ hết. Ông không buồn rầu vì mất đi sự sủng ái của nhà vua, mà dùng tâm an vui ấy để dạy dỗ học trò. Từ một ngôi trường nhỏ nơi thâm sơn cùng cốc, tiếng thơm về đức độ của ông đã lan xa khắp thiên hạ. Các học trò của ông sau này đều thành danh, giữ chức vị cao. Nhưng khi về thăm, thầy vẫn giữ lễ tiết tôn kính vô ngần. Sự mất mát vị trí đại thần đã mang lại cho lịch sử Việt Nam một người thầy của muôn đời. Tâm ông an định, nên dù ở triều đình hay ở núi cao, vạn vật xung quanh vẫn tự động chuyển hóa theo sự thanh cao của ông. Hoan hỷ trước sự xoay vần của nhân quả. Cuộc đời Chu Văn An dạy chúng ta rằng sự mất mát chỉ là một bước đệm của nhân quả. Nếu ông cứ cố chấp ở lại triều đình để tranh đấu, có lẽ tên tuổi ông đã vùi lấp trong đám bụi mờ của lịch sử. Nhưng khi ông biết buông bỏ cái ngã để sống thuận theo thiên mệnh, ông đã tìm thấy một cơ hội khác xứng đáng hơn nhiều. Đừng buồn khi một công việc kết thúc hay một người quay lưng. Hãy tin rằng đó là sự sắp đặt của nhân quả để đưa bạn đến đúng nơi bạn thuộc về. Khi bạn giữ được tâm hoan hỷ, nụ cười của bạn chính là chìa khóa để mở ra những cánh cửa phước báu mới. Đời là vô thường, nhưng giá trị cốt lõi của một tâm hồn bình an sẽ là thứ tồn tại mãi mãi. Trong cuốn sách kinh điển Không Diệt, Không Sinh, Đừng Sợ Hãi, Thiền sư Thích Nhất Hạnh đã dùng một hình ảnh ẩn dụ vô cùng tuyệt đẹp và sâu sắc để xoa dịu nỗi đau mất mát, câu chuyện về đám mây. Khi một người thân rời xa ta, ta thường khóc lóc, đau khổ vì nghĩ rằng họ đã tan biến vào hư vô. Nhưng Thiền sư Thích Nhất Hạnh đã dạy rằng trên đời này không có gì mất đi, cũng không có gì sinh ra, tất cả chỉ là sự chuyển hóa. Bạn có tin rằng người thương của bạn vẫn đang ở rất gần, chỉ là họ đang khoác lên mình một hình hài mới. Hãy nhìn lên bầu trời và quan sát một đám mây xanh. Một lúc sau, đám mây ấy biến mất. Ta vội vã khóc thương và nói rằng, ôi, đám mây của tôi đã chết rồi. Nhưng sự thật có phải như vậy không? Thiền sư giải thích rằng đám mây không thể trở thành hư không. Nó chỉ có thể trở thành mưa, thành tuyết hay thành sương mù. Khi mưa rơi xuống,
Đám mây không mất đi, nó đang hát ca trong từng hạt nước thấm vào lòng đất, nuôi dưỡng cỏ cây. Rồi mai này, khi bạn uống một tách trà nóng, bạn hãy nhìn sâu vào chén trà và mỉm cười chào đám mây. Bạn đang ở đây, trong chén trà của tôi. Cũng vậy, người thân của chúng ta không bao giờ thực sự mất đi. Họ chỉ chuyển từ trạng thái này sang trạng thái khác. Họ tiếp nối trong từng tế bào, dòng máu của con cháu. Họ tiếp nối trong những lời dạy, những cử chỉ yêu thương mà họ đã gieo rắc lúc sinh thời. Họ tiếp nối trong hơi thở và ánh mắt của chính bạn. Nỗi đau khổ nảy sinh vì ta quá bám víu vào một hình hài cũ kỹ. Khi cánh cửa của hình hài này đóng lại, cánh cửa của sự tiếp nối khác sẽ mở ra. Nếu bạn cứ mải mê nhìn về phía nghĩa trang và khóc lóc, bạn sẽ không thể thấy người thương đang mỉm cười với bạn trong một đóa hoa, một làn gió, hay ngay trong chính trái tim đang đập của bạn. Hoan hỷ trong sự tiếp nối. Đừng buồn, vì sự sống là một dòng chảy bất tận. Người thân của bạn chưa bao giờ đi đâu xa. Họ chỉ đang hiện diện dưới một dạng thức khác, thanh nhẹ và tự do hơn. Khi tâm bạn đạt đến sự an vui, bạn sẽ cảm nhận được sự hiện diện của họ ở khắp mọi nơi. Hãy thay tiếng khóc bằng nụ cười biết ơn. Hãy sống thật tốt, thật lương thiện, vì đó chính là cách bạn làm cho sự tiếp nối của người thân trở nên rực rỡ và ý nghĩa nhất. Đời là nhân quả, duyên tan rồi duyên lại hợp, chỉ cần tình yêu thương còn đó, chúng ta sẽ mãi mãi không bao giờ lạc mất nhau. Quý vị thân mến, chúng ta sẽ đi đến phần tiếp theo rất quan trọng liên quan đến phước và nghiệp của chúng ta ở hiện tại và tương lai. Đó chính là giáo lý khẩu nghiệp và hành nhẫn nhục, giúp người tu tại gia có cái nhìn thấu đáo về việc kiểm soát lời nói để bảo vệ phước báu của chính mình. Tú khẩu trước khi tú tâm, nghệ thuật của 3 giây tỉnh thức. Đức Phật dạy rằng cái miệng là cửa của họa hay phúc. Có những lời nói ra như liều thuốc chữa lành, nhưng cũng có những lời như nhát dao đâm nát trái tim người khác. Tại sao người tu tại gia phải học cách tu khẩu trước khi tu tâm? Và bí mật của 3 giây tĩnh lặng trước mỗi cơn nóng giận là gì? Tu khẩu và sức mạnh của sự nhẫn nhịn. 1. Khẩu nghiệp, cái túi đựng phước báo bị thủng. Nhiều người cả đời làm việc thiện, ăn chay niệm Phật, nhưng chỉ vì một phút không kiềm chế được lời nói lúc nóng giận mà tiêu tan mọi công đức. Người tu tại gia thường đối mặt với nhiều va chạm trong gia đình và xã hội. Nếu tâm chưa đủ định, hãy bắt đầu từ cái miệng. Tu khẩu không chỉ là không nói dối, mà còn là không nói lời thêu dệt, không nói lời hai lưỡi, và đặc biệt là không nói lời cay độc khi sân hận trỗi dậy. 2. Quy tắc 3 giây, khoảng lặng của trí tuệ. Đức Phật dạy chúng ta cách kiểm soát cơn giận bằng sự tỉnh thức. Mỗi khi định thốt ra một điều gì đó, trong lúc tâm đang bốc hỏa, hãy dừng lại đúng 3 giây. Trong 3 giây đó, hãy tự hỏi lòng mình, lời nói này có thật sự cần thiết không? Nói ra điều này, mình sẽ được gì hay mất gì? Nó mang lại sự ôn hòa hay gieo rắc thêm hận thù? Chỉ cần 3 giây ngắn ngủi, ngọn lửa sân hận sẽ giảm bớt sức nóng, nhường chỗ cho lý trí và lòng từ bi. Khi bạn chọn im lặng thay vì mắng nhiếc, bạn đã thắng được ma vương trong chính mình. 3. Nhẫn nhịn, cảnh giới cao nhất của người tu hành. Dân gian có câu, một điều nhịn là 9 điều lành. Trong giáo lý nhà Phật, nhẫn nhục khang ti là một trong 6 ba la mật phép tu đưa đến bến bờ giác ngộ. Nhẫn không phải là nhục nhã, không phải là yếu thế, mà là sự dũng cảm của một nội tâm cực kỳ vững chãi. Nhẫn nhịn chính là cách tốt nhất để hóa giải nhân quả ác nợ từ tiền kiếp. Khi người khác mắng ta mà ta không mắng lại, đó là ta đang trả nợ và giữ lại phước báu cho mình. Từ lời nói dịu dàng đến trái tim bình an. Tu tại gia, khó nhất không phải là tụng bao nhiêu kinh, mà là giữ được lời nói ôn hòa với người bạn đời, con cái và hàng xóm. Hãy nhớ rằng, trong tất cả các nét đẹp của con người, nét đẹp của sự nhẫn nhịn là thanh cao nhất. Khi bạn làm chủ được lời nói, bạn sẽ làm chủ được vận mệnh. Đừng để cái miệng đi trước cái tâm. Hãy biến mỗi lời nói thành một đóa sen thơm, tỏa ra năng lượng của sự bao dung và thấu hiểu. Khi khẩu thanh tịnh, tâm sẽ tự khắc bình an. Hành nhẫn nhục ba la mật là một trong những phép tu tối cao của nhà Phật, giúp hành giả vượt qua cái tôi nhỏ hẹp để chạm đến sự tự tại vô biên.
Nhẫn nhục ba la mật, sức mạnh của sự không phản kháng. Thế gian thường lầm tưởng rằng phản kháng là mạnh mẽ, đáp trả là bản lĩnh. Nhưng trong trí tuệ nhà Phật, kẻ mạnh thực sự không phải là kẻ thắng trong một cuộc tranh cãi, mà là người có thể mỉm cười trước bão tố nhục mạ. Tại sao không phản kháng lại là cảnh giới cao nhất của sự tu tập? Bản chất của nhẫn nhục ba la mật. 1. Nhẫn không phải là nhục mà là trí tuệ. Trong 6 phép tu giải thoát, lục độ ba la mật, nhẫn nhục khang ti đứng ở vị trí then chốt. Nhẫn ở đây không phải là sự cam chịu trong uất ức, cũng không phải là sự hèn nhát trước cái ác. Nhẫn nhục ba la mật là sự nhẫn nhịn đi kèm với trí tuệ. Khi bạn không phản kháng trước một lời xúc phạm, đó là vì bạn thấu suốt luật nhân quả. Bạn hiểu rằng đối phương đang gieo hạt giống xấu và họ sẽ phải nhận quả đắng. Thay vì lao vào vòng xoáy oán thù, bạn chọn cách đứng ngoài cuộc chơi của bản ngã. Bạn không đáp trả vì bạn không muốn biến mình thành tấm gương phản chiếu sự xấu xí của người khác. 2. Sức mạnh của sự không phản kháng. Đức Phật dạy, lấy hận thù diệt hận thù không bao giờ chấm dứt. Lấy từ bi diệt hận thù tự nhiên tan biến. Phản kháng giống như việc đổ thêm dầu vào lửa, chỉ khiến ngọn lửa sân hận cháy bùng hơn. Sự không phản kháng chính là một khoảng lặng sát thủ đối với cái tôi của đối phương. Khi bạn im lặng và mỉm cười, bạn đang thực hiện phép vô ngã. Bạn không còn thấy có một cái tôi đang bị nhục mạ, cũng không thấy có một kẻ thù đang nhục mạ mình. Lúc đó, mọi lời cay độc chỉ như gió thổi qua khe cửa, không để lại một vết xước nào trong tâm hồn thanh tịnh của bạn. Đây chính là sức mạnh tối thượng của sự nhu thắng cương. 3. Nhẫn nhịn là cách bảo vệ phước báu rốt ráo. Mọi lời mắng nhiếc thì phi thực chất là những bài kiểm tra cho công phu tu hành của bạn. Nếu bạn phản kháng bằng sự nóng giận, toàn bộ rừng công đức bạn xây dựng bấy lâu sẽ bị ngọn lửa sân hận thiêu rụi. Ngược lại, khi bạn nhận được những điều khó nhẫn, bạn đang trả nợ một cách nhanh nhất. Mỗi lời nhục mạ bạn nhận lấy bằng tâm hoan hỷ chính là một lần bạn hóa giải được nghiệp chướng từ tiền kiếp. Nhẫn nhịn giúp bạn giữ vững cái túi phước báu của mình, không để nó bị thủng bởi những lỗ hổng của khẩu nghiệp và sân hận. Cảnh giới của sự tự tại. Người đạt được hạnh nhẫn nhục ba la mật sẽ sống giữa cuộc đời như một ngọn núi vững chãi trước 8 ngọn gió đời bát phong. Họ không cần thắng người khác bằng ngôn từ, họ thắng chính mình bằng sự im lặng hùng tráng. Hãy tập nhẫn từ những điều nhỏ nhặt nhất trong gia đình, để rồi một ngày bạn sẽ thấy mình đứng trên mọi sự thị phi của thế gian. Khi tâm không còn gợn sóng trước những lời xúc phạm, đó là lúc bạn đã chạm đến bến bờ của sự giải thoát đích thực. Để minh họa cho hành nhẫn nhục ba la mật cảnh giới của sự không phản kháng, không đáp trả để hóa giải hận thù, không có câu chuyện nào cảm động và sâu sắc hơn cuộc đời của thiền sư Diệu Tâm, thế danh là Thị Kính, trong tích Phật giáo dân gian Việt Nam, Quan Âm Thị Kính. Quan Âm Thị Kính, đỉnh cao của hạnh nhẫn nhục ba la mật. Đức Phật dạy, nhẫn nhục là sức mạnh lớn nhất của bậc trượng phu. Có những nỗi oan ức thấu tận trời xanh, có những sự nhục mạ đủ sức bẻ gãy một ý chí kiên cường. Nhưng hãy nhìn vào cuộc đời của Quan Âm Thị Kính để thấy rằng khi bạn chọn cách không phản kháng, không thanh minh, bạn không phải là người thua cuộc, mà bạn đang bước lên tòa sen của sự giải thoát. Nội dung câu chuyện, nỗi oan thấu trời và sự im lặng vĩ đại. Thị Kính vốn là người phụ nữ đức hạnh, bị chồng hiểu lầm là có ý định sát hại mình. Nỗi oan khiên ấy khiến bà bị đuổi khỏi nhà, bị người đời phỉ nhổ. Thay vì oán hận hay tìm cách thanh minh trong tuyệt vọng, bà chọn cách giả trai, nương nhờ cửa Phật với pháp danh Diệu Tâm. Thế nhưng, nghiệp chướng vẫn chưa buông tha. Tại chùa, bà lại bị Thị Mầu, con gái một nhà giàu trong vùng đem lòng say mê. Khi không được đáp lại, Thị Mầu đã ăn nằm với người khác, rồi đổ tội cho sư Kính Tâm là cha đứa bé. Sư Diệu Tâm bị lôi ra giữa đình làng, chịu đủ mọi nhục hình, bị tra tấn dã man trước sự chứng kiến của dân làng. Những lời mắng nhiếc, những trận đòn roi trút xuống thân hình mảnh mai ấy. Giữa cơn bão thị phi, sư Diệu Tâm chỉ im lặng. Ngài không phản kháng, không một lời giải thích mình là phần nữ nhi để thoát tội. Ngài chấp nhận mọi sự nhục mạ bằng một tâm thế nhẫn nhục ba la mật rốt ráo. Ngài nghĩ rằng nếu mình thanh minh, tội lỗi sẽ đổ lên đầu người khác,
chi bằng mình nhận lấy nỗi đau này để hóa giải oán thù. Không chỉ dừng lại ở đó, khi đứa trẻ bị bỏ rơi trước cổng chùa, sư Diệu Tâm đã lặng lẽ bế đứa bé về nuôi dưỡng giữa muôn vàn lời dị nghị của thế gian. Ngài chăm sóc con của kẻ vu khống mình bằng tất cả lòng từ bi, cho đến ngày hơi thở cuối cùng trút xuống, sự thật mới được phơi bày. Cả dân làng bàng hoàng quỳ lạy trước thi hài của một bậc thánh nhân đã dùng sự im lặng để chiến thắng mọi hận thù. Lời đúc kết sự im lặng là tiếng sấm vang dội. Câu chuyện về Quan Âm Thị Kính dạy chúng ta rằng nhẫn nhục không phải là hèn nhát, mà là sự dũng mãnh tối thượng. Khi bạn không phản kháng trước nghịch cảnh, bạn đang cắt đứt sợi dây nhân quả ác nợ. Sư Diệu Tâm không đáp trả bằng lời nói, nhưng Ngài đã đáp trả bằng hành đức. Sự im lặng của Ngài mạnh hơn ngàn lời thanh minh, bởi nó xuất phát từ tâm vô ngã, không còn thấy mình bị nhục, không còn thấy kẻ nhục mình. Hãy nhớ rằng, nụ cười của sự nhẫn nhịn chính là đóa hoa đẹp nhất trong khu vườn tu tập. Đời là vô thường, lời nói của thế gian như gió thoảng, chỉ có sự bình an trong tâm hồn mới là vĩnh cửu. Quý vị thân mến, kênh Phật Pháp Giác Ngộ xin chia sẻ với quý vị một nội dung vô cùng quan trọng và cần thiết cho tất cả chúng ta. Đó là lời dạy của Đức Phật về tam vô lậu học và tiến trình tự hóa, tự tân, giúp quý vị thấu hiểu cốt lõi của việc tích đức trong đời sống thường nhật. Sống sao cho có đức, hành trình tự cải hóa và làm mới tâm linh. Chúng ta thường nghe câu có đức mặc sức mà ăn, nhưng đức không phải là thứ từ trên trời rơi xuống, cũng không thể dùng tiền bạc mà mua chuộc được. Đức Phật dạy rằng đức nằm ở lối sống, ở cách ta đối đãi với chính mình và vạn vật. Làm thế nào để vun bồi một kho tàng phước đức vô tận giữa cuộc đời đầy biến động này? 3 trụ cột xây dựng đạo đức. 1. Chư ác mạt tác, đừng làm các việc ác. Bước đầu tiên của người có đức chính là sự kiềm chế. Làm việc ác giống như việc ta tự đục thuyền mình giữa biển khơi. Những hành vi gây tổn thương cho người khác, dù là nhỏ nhất, cũng chính là đang cắt xén đi phước báu của bản thân. Đừng làm việc ác không chỉ là không phạm pháp, mà là giữ cho đôi tay không nhúng chạm, giữ cho lời nói không mang độc tố, và giữ cho ý nghĩ không mang mưu đồ hại người. Đó chính là nền tảng của giới. 2. Chúng thiện phụng hành nên làm những việc lành. Nếu dừng làm việc ác là để ngăn lỗ hổng, thì làm việc lành chính là đổ thêm nước vào chum phước báu. Làm việc lành không nhất thiết phải là những đại công đức hào nhoáng. Đó có thể là một nụ cười bao dung, một lời an ủi lúc gian nan, hay sự sẻ chia chân thành mà không mưu cầu báo đáp. Mỗi hành động thiện lành là một hạt giống tốt tươi gieo vào mảnh đất nhân quả, để rồi mai sau ta hái được quả ngọt của sự bình an và thuận lợi. 3. Tự tịnh kỳ ý, giữ tâm ý trong sạch. Đây là cốt lõi sâu sắc nhất. Đức Phật dạy rằng tâm dẫn đầu các pháp. Một việc làm lành nhưng tâm còn tính toán hơn thua, thì phước ấy vẫn còn vướng bụi. Người có đức thực sự là người biết quay vào bên trong để thanh lọc tâm ý. Giữ tâm trong sạch là gạn lọc những bùn lầy của tham, sân, si, để lòng mình phẳng lặng như mặt hồ. Khi tâm trong, nhìn đâu cũng thấy đẹp, khi ý sạch, đi đâu cũng thấy yên. Mỗi ngày tự hóa và tự tân. Sống có đức không phải là đích đến, mà là một hành trình tự cải hóa, tự làm mới mỗi ngày. Tự hóa là dũng cảm nhìn vào những thói hư tật xấu, những lỗi lầm cũ để sửa đổi. Là quá trình gọt giũa cái tôi thô tháp thành một nhân cách thanh cao. Tự tân là mỗi sớm mai thức dậy, ta chọn cho mình một khởi đầu mới. Làm mới tình yêu thương, làm mới sự nhẫn nại, và làm mới lòng biết ơn. Đức Phật dạy chiến thắng vạn quân tinh nhuệ không bằng tự chiến thắng chính mình. Khi bạn biết tự soi rọi và làm mới tâm hồn, bạn đang tỏa ra hương thơm của đức hạnh. Đó là thứ hương thơm bay ngược chiều gió, mang lại sự ấm áp cho gia đình và sự bình an cho xã hội. Sống sao cho có đức thực ra chỉ gói gọn trong việc quản trị chính mình. Hãy sống như một dòng suối mát lành, gột rửa những muộn phiền và mang lại sự sống cho muôn nơi. Khi tâm bạn an định, việc làm bạn lương thiện, thì phước đức tự khắc sẽ như bóng với hình, che chở cho bạn qua mọi giông bão cuộc đời.
để minh họa cho triết lý tự hóa, tự tân và hành trình tu thân tích đức. Không có tấm gương nào lẫy lừng và chân thực hơn cuộc đời của Phó Bản Nguyễn Sinh Sắc, thân phụ của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Ông là minh chứng sống động cho việc dùng đức độ để cảm hóa lòng người và không ngừng làm mới nhân cách giữa dòng đời biến động. Cụ Phó Bản Nguyễn Sinh Sắc tự hóa mình giữa dòng đời vạn biến. Đức Phật dạy tự mình làm điều ác, tự mình làm nhiễm ô, tự mình ác không làm, tự mình làm thanh tịnh. Giữa một xã hội phong kiến đầy rẫy, sự thối nát và danh lợi, làm sao để giữ được tâm ý trong sạch và không ngừng tự làm mới mình? Hãy nhìn vào cuộc đời của cụ Phó Bản Nguyễn Sinh Sắc, người đã chọn từ bỏ lầu son gác tía để đi tìm cái đức thực sự trong sự giản đơn và nhân nghĩa. Nội dung câu chuyện từ quan trường đến hành trình tự tân. Cụ Nguyễn Sinh Sắc vốn là một bậc đại trí thức, đỗ phó bản và từng làm quan trong triều đình nhà Nguyễn. Giữa chốn quan trường đầy rẫy những việc bất công, nịnh hót và tham nhũng, cụ sớm nhận ra rằng nếu cứ tiếp tục, tâm ý sẽ bị nhiễm ô, phước đức sẽ bị bào mòn. Cụ thấu hiểu lời Phật dạy, chưa ác mạt tác, muốn giữ đức, trước hết phải dừng làm những việc không thuận lương tâm. Cụ đã thực hiện một cuộc tự hóa vĩ đại, rời bỏ chức quan, rũ bỏ mọi danh vọng phù hoa để trở thành một ông giáo nghèo, một thầy thuốc bốc thuốc cứu người. Cụ đi khắp dải đất miền Trung vào tận miền Nam, sống giữa nhân dân lao động. Cụ không chỉ dạy chữ mà còn dạy đạo lý làm người, dạy lòng yêu nước và sự nhẫn nại. Mỗi ngày, cụ đều thực hiện việc tự tân, tự làm mới tâm hồn mình. Dù trong hoàn cảnh túng thiếu, cụ vẫn giữ tâm ý trong sạch, không màng ơn huệ của kẻ giàu sang, chỉ một lòng hướng thiện. Hình ảnh một vị phó bản đi bộ đường dài, mặc áo vải, sống giản dị nhưng cốt cách thanh cao đã cảm hóa biết bao người. Cụ đã biến cuộc đời mình thành một bài học sống động về việc làm những việc lành, từ những điều nhỏ nhất, cứu một người bệnh, an ủi một tâm hồn lầm lạc. Đức độ là hương thơm lưu truyền mãi mãi. Cuộc đời cụ Phó Bản Nguyễn Sinh Sắc dạy chúng ta rằng tu thân tích đức không phải là tìm đến một nơi xa xôi, mà là sự tự cải hóa ngay trong lối sống hàng ngày. Cụ đã chọn đóng lại cánh cửa của vinh hoa giả tạm để mở ra cánh cửa của sự tự do và đức hạnh chân thật. Chính sự tự hóa, tự tân của người cha đã gieo những hạt giống nhân nghĩa đầu tiên vào tâm hồn người con trai Nguyễn Tất Thành, để sau này Việt Nam có một vị lãnh tụ vĩ đại với đức độ bao trùm non sông. Đừng đợi đến khi giàu sang mới làm việc thiện, đừng đợi đến khi già yếu mới tu tâm. Hãy bắt đầu ngay từ hôm nay bằng việc dừng làm điều ác, chăm làm điều lành và giữ cho tâm ý luôn trong sạch. Đó chính là cách bạn tạo ra một vận mệnh mới, sáng lạng và bình an hơn. Quý vị thân mến, tu Phật là sửa tâm, khi tham sân si lùi bước, tự nhiên tướng tự tại. Có bao giờ bạn tự hỏi tại sao những bậc cao tăng hay những người tu hành tinh tấn lại toát ra vẻ an nhiên, tự tại đến lạ kỳ? Bí mật không nằm ở quần áo họ mặc, mà nằm ở sự chuyển hóa âm thầm bên trong. Đức Phật dạy, tướng tại tâm sinh, cảnh tùy tâm chuyển. Khi bạn bắt đầu mài dũa tâm hồn, chính gương mặt và cốt cách của bạn sẽ bắt đầu kể một câu chuyện hoàn toàn khác. Kênh Phật Pháp Giác Ngộ vô cùng ngưỡng mộ các bậc chân tu có những vị đạo chỉ trong một kiếp. Tiến trình chuyển tâm đổi tướng. 1. Cốt lõi của tu hành, giảm tham, sân si. Tu Phật không phải là cầu xin sự ban phước, mà là quá trình tự mình gột rửa tam độc. Tham là sợi dây trói buộc, khiến gương mặt lúc nào cũng lo âu, tính toán. Sân là ngọn lửa thiêu rụi sự hiền hậu, làm ánh mắt trở nên sắc lạnh, bồn chồn. Si là màn sương mờ, che khuất trí tuệ, khiến thần thái tối tăm. Khi ta tập buông bỏ sự tham cầu, học cách nhẫn nhịn và thấu hiểu nhân quả, gánh nặng trong lòng nhẹ đi, nếp nhăn của sự khắc khổ trên gương mặt cũng tự nhiên giãn ra. 2. Phép màu từ việc tịch tu hàng ngày. Việc duy trì những thói quen tịnh tu giống như việc tưới tẩm những hạt giống lành. Ăn chay là nuôi dưỡng lòng từ bi, không nỡ làm đau sinh linh. Cơ thể nhẹ nhàng, dòng máu thanh khiết sẽ giúp làn da và ánh mắt trở nên dịu hiền, trong sáng. Ngồi thiền là định tâm giữa sóng gió. Khi tâm lặng như mặt hồ, gương mặt bạn sẽ toát lên sự tĩnh tại, uy nghi mà không cần quyền uy thế lực. Tụng kinh
Niệm Phật là hướng tần số rung động của bản thân về với sự thanh cao của chư Phật. Những lời kinh thánh thoát, tiếng niệm Phật trầm ấm sẽ giúp dung diện trở nên phúc hậu, tràn đầy năng lượng thiện lành. 3. Tâm thay đổi thì tướng thay đổi. Đức Phật dạy rằng tướng mạo của một người ở tuổi trung niên trở đi chính là bản đồ của những ý nghĩ mà họ đã cưu mang. Một người giàu lòng trắc ẩn, tướng mạo sẽ từ bi. Một người tâm tính hẹp hòi, tướng mạo sẽ khô cằn. Khi bạn tu tập, sự an lạc từ bên trong sẽ phát lộ ra ngoài. Đó không phải là vẻ đẹp của phấn son, mà là hào quang của đức hạnh, thứ vẻ đẹp bền vững và có sức hút mãnh liệt đối với mọi người xung quanh. Lời đúc kết cho chúng ta: hãy để tâm là người kiến trúc sư vĩ đại. Đừng mải mê đi tìm những phương pháp làm đẹp hào nhoáng bên ngoài, mà quên rằng tâm chính là người thợ vẽ nên gương mặt bạn. Mỗi ngày một chút tình tu, mỗi ngày một chút buông xả, bạn sẽ thấy mình không chỉ bình an hơn trong tâm hồn, mà còn rạng rỡ hơn trong hình dáng. Hãy tu hành bằng sự chân thành, không mưu cầu, tự khắc vạn, sự sẽ xoay chuyển theo hướng tốt đẹp nhất. Bởi khi tâm đã nở hoa sen, thì cuộc đời bạn chính là một vườn xuân rực rỡ. Để minh họa cho triết lý tâm thay đổi, thì tướng thay đổi và sức mạnh của việc tu tập, giảm thiểu tham sân si. Không có tấm gương nào lẫy lừng hơn vị hoàng đế anh minh của dân tộc Việt Nam, Phật Hoàng Trần Nhân Tông. Phật Hoàng Trần Nhân Tông, từ vị quân vương đến Đức Phật sống. Đức Phật dạy, tướng tại tâm sinh, cảnh tùy tâm chuyển. Một vị hoàng đế từng đứng trên đỉnh cao quyền lực, chỉ huy muôn quân đánh tan giặc ngoại xâm. Liệu khi trút bỏ hoàng bào để khoác áo nâu sồng, dung diện của ông sẽ thay đổi ra sao? Hãy nhìn vào cuộc đời của Phật Hoàng Trần Nhân Tông để thấy rằng khi tâm ta buông bỏ vạn sự, gương mặt sẽ tỏa rạng hào quang của sự thoát tục. Nội dung câu chuyện: sự chuyển hóa từ cốt tủy. Trần Nhân Tông là vị hoàng đế thứ 3 của triều Trần, người đã 2 lần lãnh đạo quân dân chiến thắng đế quốc Nguyên Mông hùng mạnh nhất thế giới thời bấy giờ. Giữa khói lửa chiến tranh, ông đã chứng kiến bao nỗi khổ đau, sinh ly tử biệt. Dù ở vị trí chí tôn, ông luôn giữ tâm mình thanh tịnh, không để ngọn lửa sân hận hay tham vọng, quyền lực thiêu rụi Phật tính. Sau khi đất nước thái bình, truyền ngôi cho con, ông không chọn sống hưởng lạc trong cung điện nguy nga, mà quyết định lên núi Yên Tử tu hành. Ông bắt đầu hành trình giảm tham, sân si một cách triệt để, ăn chay, khổ hạnh, ngồi thiền và tụng kinh niệm Phật hàng ngày. Người đời kể lại rằng, những ngày đầu lên núi, gương mặt ông vẫn còn nét uy nghiêm, sắc lạnh của một vị tướng cầm quân, một vị vua trị nước. Nhưng càng dấn sâu vào con đường tịnh tu, tâm ông càng trở nên phẳng lặng như mặt hồ yên tử. Khi lòng từ bi nảy nở, khi những mưu cầu danh lợi lùi xa, tướng mạo của ông bắt đầu thay đổi một cách kỳ diệu. Ánh mắt sắc sảo ngày nào giờ trở nên dịu hiền, bao dung như mắt mẹ nhìn con. Gương mặt từng hằn sâu những lo toan thế, sự giờ trở nên đầy đặn, hồng hào và toát lên vẻ phúc hậu, tự tại. Người dân và các tăng ni thời đó nhìn thấy ông không còn thấy một vị vua quyền uy, mà thấy một vị Phật sống giữa nhân gian. Chính sự chuyển hóa từ bên trong đã vẽ nên một dung mạo thoát tục, khiến bất cứ ai nhìn vào cũng thấy lòng mình bình yên lạ thường. Lời đúc kết: tu hành là phép màu làm đẹp tâm hồn. Câu chuyện về Phật Hoàng Trần Nhân Tông dạy chúng ta rằng cái đẹp thực sự không nằm ở gấm vóc, mà nằm ở sự thanh tịnh của tâm hồn. Khi ông buông bỏ cái ngã hoàng đế để sống cuộc đời ẩn sĩ, ông đã tìm thấy vẻ đẹp vĩnh cửu của sự giải thoát. Đừng đợi đến khi rời bỏ thế gian mới bắt đầu tu tập. Hãy tập ăn chay, ngồi thiền và niệm Phật ngay từ hôm nay để gạn lọc bụi bặm của tham sân si. Khi tâm bạn tràn đầy tình yêu thương và trí tuệ, tự nhiên thân tướng sẽ trở nên đoan trang, uy nghi và thu phục lòng người. Bởi suy cho cùng, một gương mặt đẹp nhất chính là gương mặt của một người đang có tâm an lạc. Tú là chỉnh sửa, làm sao để tịnh hóa thân, miệng, ý. Mỗi ngày, chúng ta đều đang viết nên bản tương lai của chính mình thông qua 3 chiếc bút: hành động, lời nói và suy nghĩ. Đức Phật dạy rằng nghiệp không ở đâu xa, nó nằm ngay tại thân, miệng, ý. Bạn đang dùng 3 chiếc bút này để vẽ nên một thiên đường an vui hay một địa ngục khổ đau cho chính mình. Nội dung chính: nghệ thuật tịnh hóa tam nghiệp. 1. Thân nghiệp. Hành động là đóa hoa của lòng nhân.
Thân nghiệp là những gì chúng ta thực hiện bằng tay chân, bằng sự hiện diện vật lý. Một cái nắm tay giúp đỡ người già, một bàn tay nâng niu nhành hoa, hay đơn giản là sự tịnh tu, ăn chay, ngồi thiền. Đó là cách ta tạo nghiệp lành bằng thân. Tu theo Phật là để cái thân này không sát sinh, không trộm cắp, không tà dâm. Khi cái thân biết tịnh, bước đi của bạn sẽ nhẹ nhàng, sự hiện diện của bạn sẽ mang lại cảm giác an toàn cho người xung quanh. 2. Khẩu nghiệp, cánh cửa mở ra họa hay phúc. Đây là nơi dễ tạo nghiệp nhất, nhưng cũng dễ tu nhất. Hãy tự hỏi mình mỗi ngày, lời nói của mình hôm nay có tưới tẩm mầm xanh hạnh phúc cho ai không? Hay nó là nhát dao làm rỉ máu trái tim người đối diện? Khéo thì tạo nghiệp lành, lời nói ái ngữ, dịu dàng, khen ngợi chân thành và hòa giải. Không khéo thì tạo nghiệp dữ, lời nói thô thiển, đâm chọc, lừa dối và thêu dệt. Một lời nói khó nghe có thể phá hủy một mối quan hệ xây dựng cả đời. Tu khẩu chính là học cách im lặng khi nóng giận và học cách nói lời yêu thương khi tỉnh thức. 3. Ý nghiệp, cội nguồn của mọi vạn pháp. Ý nghiệp là âm thầm nhất nhưng lại mạnh mẽ nhất. Trước khi môi mỉm cười hay tay hành động thì ý đã khởi lên. Nếu tâm ý chứa đầy tham lam, đố kỵ và oán hận thì dù miệng nói lời hay, tay làm việc thiện, đó vẫn là thiện giả tạo. Tu theo Phật là để tịnh hóa tâm ý. Khi ý nghĩ của bạn trong sạch, tràn đầy lòng từ bi và sự hỷ xả, thì tự động lời nói sẽ ngọt ngào và hành động sẽ lương thiện. Ý nghiệp sạch thì vạn sự đều hanh thông. Lời đúc kết, tu là quá trình gạn đục khơi trong. Tu hành không phải là điều gì cao siêu thoát tục, mà là việc canh chừng 3 cánh cửa: thân, miệng, ý. Mỗi khi định làm gì, hãy hỏi việc này có tổn hại ai không. Mỗi khi định nói gì, hãy hỏi lời này có mang lại an vui không. Mỗi khi định nghĩ gì, hãy hỏi ý này có ích kỷ hẹp hòi không. Khéo tu thì phước báu đầy tràn, không khéo thì nghiệp dữ bủa vây. Hãy biến cuộc đời mình thành một bài kinh sống bằng cách giữ cho thân thanh tịnh, miệng dịu hiền và ý bao dung. Khi 3 nghiệp đã tịnh hóa, bạn sẽ thấy thiên đàng hiện hữu ngay trong từng hơi thở của chính mình. Để minh họa cho sức mạnh của việc tịnh hóa tam nghiệp, đặc biệt là khẩu nghiệp, lời nói ái ngữ và ý nghiệp, lòng bao dung, không có ví dụ nào cảm động và gần gũi hơn câu chuyện về cụ Đồ Chiểu, Nguyễn Đình Chiểu, bậc sĩ phu yêu nước, nhà thơ mù vĩ đại của Nam Bộ. Cụ Đồ Chiểu, sức mạnh của ái ngữ và tâm ý sáng soi. Đức Phật dạy, lời nói vô hình nhưng có thể xuyên thấu tâm can. Một người bị mù cả đôi mắt, mất đi công danh, sống trong cảnh nghèo khó giữa thời loạn lạc, làm thế nào để lời nói của họ vẫn có thể sưởi ấm hàng triệu trái tim và cảm hóa cả kẻ thù? Hãy nhìn vào cuộc đời cụ Đồ Chiểu để thấy rằng khi tâm ý trong sạch, lời nói sẽ trở thành phép màu của sự hạnh phúc. Nội dung câu chuyện: tịnh hóa tam nghiệp giữa nghịch cảnh. Cụ Nguyễn Đình Chiểu phải đối mặt với những bi kịch khủng khiếp nhất đời người: mẹ mất, khóc đến mù lòa, hôn thê hủy hôn, công danh gian dở. Nếu là người thường, có lẽ họ đã rơi vào sự oán hận, sân và tuyệt vọng si. Nhưng cụ đã chọn con đường tịnh hóa thân, miệng, ý một cách phi thường. 1. Về thân nghiệp, dù mù lòa, cụ không buông xuôi. Cụ dùng đôi bàn tay để bốc thuốc cứu người, dùng thân mình để dạy dỗ môn sinh. Hành động của cụ là sự dâng hiến, là nghiệp lành thuần khiết. 2. Về ý nghiệp, giữa cảnh nước mất nhà tan, tâm ý cụ vẫn luôn giữ sự ngay thẳng, trung kiên. Cụ không màng danh lợi, khước từ mọi sự mua chuộc của thực dân Pháp. Cái ý của cụ luôn hướng về dân, về nghĩa lớn, sạch bóng những toan tính cá nhân. 3. Về khẩu nghiệp, ái ngữ, đây chính là điều kỳ diệu nhất. Lời nói và vần thơ của cụ không dùng để mắng chửi hay thù hằn cá nhân. Cụ dùng văn chương để ca ngợi những người nông dân nghèo khổ, để an ủi những linh hồn nghĩa sĩ tử trận. Lời dạy của cụ với học trò luôn ôn tồn, nhân hậu. Người dân vùng Ba Tri, Bến Tre thời đó kể rằng mỗi khi nghe cụ Đồ nói chuyện hay đọc thơ, người ta thấy lòng mình nhẹ nhõm, được an ủi và thêm niềm tin vào cuộc sống. Dù đôi mắt không nhìn thấy ánh sáng, nhưng ánh sáng từ tâm ý và lời nói của cụ đã tưới tẩm sự an vui cho biết bao người lầm lạc. Lời nói của cụ không khó nghe, mà là những lời thép gói trong nhung, vừa cương quyết trước cái ác, vừa dịu dàng trước nỗi đau nhân thế.
Lời đúc kết khéo tu thì tạo nghiệp lành. Câu chuyện của cụ Đồ Chiểu minh chứng rằng khuyết tật của thể xác không đáng sợ bằng khuyết tật của tâm hồn. Nếu chúng ta biết khéo léo dùng lời nói, ái ngữ và giữ tâm ý lương thiện, chúng ta sẽ tạo ra một bầu không khí hạnh phúc xung quanh mình. Hãy tự hỏi, lời nói của mình hôm nay có làm ai mỉm cười không? Đừng để những lời khó nghe phá hỏng phước đức của chính mình. Hãy học cụ Đồ Chiểu, giữ cho thân hành thiện, ý ngay thẳng và miệng nói lời nghĩa nhân. Khi đó, dù bạn ở trong hoàn cảnh nào, cuộc đời bạn vẫn tỏa sáng như một đóa sen ngát hương. Quý vị thân mến, giáo lý sâu sắc về hạnh bố thí ba la mật và cách tích phước từ tâm giúp người xem hiểu rằng phước báu không đến từ giá trị vật chất ta cho đi, mà đến từ độ rộng mở của trái tim. Cho đi là còn mãi, nghệ thuật tích phước đơn giản nhất mỗi ngày. Bạn có tin rằng chỉ cần một nụ cười chân thành hay một lời nói dịu dàng cũng có thể thay đổi vận mệnh của chính mình? Đức Phật dạy, người thí chủ khi cho đi với tâm không mong cầu, phước báu sẽ bao la như hư không. Hãy cùng khám phá cách tích phước đơn giản nhất mà ai cũng có thể làm được mỗi ngày, ngay tại đây và ngay lúc này. Tích phước từ tâm an vui. 1. Cho đi với tâm an vui, hỷ xả. Trong giáo lý nhà Phật, hành động cho đi được gọi là bố thí. Nhưng đỉnh cao của bố thí chính là bố thí ba la mật, nghĩa là cho đi mà không thấy mình là người cho, không thấy người nhận và không thấy vật đem cho. Khi bạn giúp đỡ ai đó với tâm an vui, không tính toán, không mong chờ sự trả ơn hay lời khen ngợi, thì năng lượng của sự thuần khiết ấy sẽ tạo nên một dòng chảy phước báu cực lớn. Ngược lại, nếu cho đi mà còn nuối tiếc, còn kể công, thì phước báu ấy sẽ bị hao hụt bởi sự ích kỷ của cái tôi. 2. Giúp đỡ mọi người từ những điều nhỏ bé. Phước báu không chỉ nằm ở những khoản tiền lớn hay những chuyến từ thiện rầm rộ. Nó nằm ở sự tử tế trong từng hơi thở. Nhàn thí, tặng người khác một nụ cười ấm áp để xua tan mệt mỏi. Thân thí, dùng hành động tay chân để giúp đỡ, như nhường một chỗ ngồi, dắt một cụ già qua đường. Tâm thí, mở lòng bao dung, cầu chúc cho mọi người xung quanh luôn bình an và hạnh phúc. Khi bạn biến sự giúp đỡ thành một bản năng sống, bạn đang tự xây dựng cho mình một kho tàng phước báu vững chắc mà không kẻ trộm nào có thể lấy mất. 3. Ái ngữ, liều thuốc chữa lành nhân gian. Lời nói, ái ngữ chính là cách tích phước không đồng nhưng hiệu quả nhất. Một lời khen ngợi đúng lúc có thể tiếp thêm động lực cho người đang tuyệt vọng. Một lời an ủi dịu dàng có thể xoa dịu một trái tim đang rỉ máu. Đức Phật dạy, lời nói dễ nghe mang lại sự hòa hợp, lời nói chân thành mang lại sự tin tưởng. Khi bạn dùng lời nói để gieo rắc niềm vui, bạn đang tịnh hóa khẩu nghiệp và tạo ra một bầu không khí thiện lành bao quanh cuộc đời mình. Lời đúc kết phước báu là bóng của đức hạnh. Tích phước không phải là việc gì đó quá xa vời hay khó khăn. Nó bắt đầu từ việc bạn sống tử tế với người thân, đồng nghiệp và cả những người lạ lướt qua đời mình. Hãy cứ cho đi với tâm thái nhẹ nhàng như mây bay, như hoa nở. Đừng hỏi tại sao mình cho đi mà chưa thấy nhận lại, vì nhân quả không bao giờ nhầm lẫn. Khi phước báu đủ đầy, mọi sự thuận lợi, bình an và may mắn sẽ tự động tìm đến gõ cửa nhà bạn. Hãy để mỗi ngày trôi qua là một ngày bạn gieo thêm những hạt giống hạnh phúc vào lòng người và lòng mình. Quý vị thân mến, triết lý cho đi với tâm an vui, chúng ta cần bước qua ranh giới của việc làm từ thiện thông thường để chạm đến cảnh giới của bố thí ba la mật. Đây không chỉ là hành động giúp người mà là một phép tu luyện tâm thức tối cao trong Phật giáo. Hy vọng nội dung trên đã mang đến cho bạn những góc nhìn sâu sắc và nguồn động lực mạnh mẽ trên con đường tu tập tự thân, hành trình của những bước chân tỉnh thức. Cuộc đời vốn dĩ là một dòng chảy vô thường, nhưng khi ta biết giữ cho mình một tâm thế biết đủ, biết nhường nhịn và lấy việc giúp đỡ chúng sinh làm niềm vui, ta đã tự xây dựng cho mình một ốc đảo bình an giữa thế gian đầy biến động. Đừng quên mục tiêu làm 10 việc thiện mỗi ngày và dành những phút giây tĩnh lặng cuối ngày để quán chiếu lại bản thân. Đó chính là cách bạn gieo hạt giống của sự giải thoát, bảo vệ danh dự và uy tín cao quý của một kiếp người. Lời chúc bình an. Nguyện cầu cho ánh sáng trí tuệ của Đức Thế Tôn soi rọi mọi nẻo đường bạn đi,
giúp bạn thân khỏe, tâm an và luôn vững vàng trước những cám dỗ của lòng tham. Chúc bạn và gia đình luôn được bao bọc trong vòng tay từ bi, hỷ xả của 10 phương chư Phật. Hẹn gặp bạn tại Phật Pháp Giác Ngộ. Con đường tu tập sẽ bớt đơn độc khi chúng ta có những người bạn đồng hành thiện tri thức. Hãy để chúng tôi được cùng bạn chia sẻ những bài học ý nghĩa, những triết lý nhân sinh nhiệm màu để tâm hồn thêm thanh tịnh. Hẹn gặp bạn vào lúc 21 giờ mỗi tối trên kênh Phật Pháp Giác Ngộ. Hãy để lại bình luận Nam Mô A Di Đà Phật dưới bài viết này để cùng nhau lan tỏa năng lượng bình an, hạnh phúc và kết nối sâu sắc với ánh sáng hào quang của Đức Phật. Đừng quên nhấn đăng ký kênh Phật Pháp Giác Ngộ để không bỏ lỡ những thời khắc tỉnh thức, cùng nhau học hỏi và tiến bước trên lộ trình giác ngộ mỗi ngày. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.